tôi ngày xưa tôi có rất nhiều nỗi đau như vậy. Đến lúc đóng tiền học phí cho đứa đầu tiên chảy nước mắt luôn anh chị. Trong túi không có một xu. Cuộc đời này nó kỳ diệu lắm anh em. Số lượng người giàu nó ít, số lượng người chưa giàu rất nhiều. Bởi vì người ta biết người ta có làm đâu. Vì khi người ta không làm thì nó không có điều gì diễn ra hết. Lại quay trở lại công thức đúng không nhỉ? Nỗi đau nhân với lại tầm nhìn và nhân với lại hoạt động đầu tiên. Có cả 3 tham số đấy nhân với nhau thì nó mới tạo ra sự thay đổi. Nếu như 3 tham số đấy bằng 0 thì cả cái hàm đấy bằng 0 luôn. Không có điều gì diễn ra hết. Chỉ khi bạn thực sự thấy có một cái nỗi đau gì đấy trong quá khứ, có một cái nỗi đau nào đấy, nhục nhã nào đấy mà mình không có tiền mình cảm thấy nhục thì nó mới có động lực. Như tôi ngày xưa tôi có rất nhiều nỗi đau như vậy. Đến lúc đóng tiền học phí cho đứa đầu tiên chảy nước mắt luôn anh chị. Trong túi không có một xu. Lúc đấy là vợ chồng tôi thì vợ và con lớn sống ở Hải Dương. Tôi thì là làm việc ở trên Hà Nội. Cứ cuối tuần thì tôi về thăm con. Và lúc đấy cái những năm 2003, 2004 thì mỗi một tuần về đưa cho vợ đâu đó được vài chục ngàn, trăm ngàn. Cảm thấy rớt nước mắt luôn anh chị. Và đấy chính là cái động lực để tôi vượt lên, như các cụ nói là số phận của mình. Và tôi vượt lên tất cả, tôi vượt lên cái hoàn cảnh của mình để làm những cái thứ mà trước đây mình hằng ao ước. Đấy là nỗi đau. Nỗi đau nó rất tốt. Nhìn mình phải đánh giá nỗi đau thì biến nó trở thành động lực để mình chiến đấu. Và khi mình nhìn thấy rồi, mình nhìn thấy cái tầm nhìn là mình sẽ phải thoát ra khỏi cái bối cảnh này. Mình sẽ phải làm việc A, mình phải làm việc B, mình phải làm việc C để mình có thêm thu nhập, để mình định vị mình là thế này thì là người thế kia. Thì bắt đầu lúc đấy mình phải làm. Nếu mà chỉ xét đồng lương, lúc đấy là tôi là giảng viên 320.000 một tháng, xong được tăng lên 450, 540. Đến mức độ mà tôi sinh đứa đầu tiên, tôi lấy cả tháng lương mua cái máy xay sinh tố Philips còn thiếu tiền anh em. Tôi phải vay cả đồng nghiệp nữa luôn. Cái máy xay sinh tố lúc đấy tôi nhớ là 425.000 mà tôi được lĩnh có 320.000. Và lúc đấy tôi lại còn phải vay đồng nghiệp hơn 100.000 để mua cái máy xay sinh tố để về cho vợ nấu cháo cho con. Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. Xin cảm ơn bạn. Nỗi đau lắm nhiều, rất nhiều nỗi đau. Nỗi đau ở trong một cái nhà đúng là cái túp lều luôn. Một cạnh thông thủy 1m96, chiều sâu ở mặt đất dưới này là 2m35, mặt trên đua ra thêm được mét nữa. Đấy là nỗi đau. Sống không khác gì một cái túp lều chim bồ câu cả. Những năm 2004, 2005 không khác gì chim bồ câu. Đấy là nỗi đau. Và buộc mình phải nhìn đến cái tầm nhìn là mình sẽ phải có cái nhà đàng hoàng hơn, to đẹp hơn. Chính vì vậy là mình phải chiến, phải lập nghiệp, phải khởi nghiệp, phải thành lập doanh nghiệp. Ngoài giờ giảng ở trường, đi giảng thuê cho trường khác. Hết giờ đấy rồi vẫn còn dư thời gian lập một đội thi công, đi làm bê phẩy cho các cái gói thầu nhỏ. Đó. Và chính những cái hoạt động đấy giúp cho mình khôn lớn hơn. Tất cả nó là chỉ là trải nghiệm thôi anh em. Đấy là nỗi đau và đấy là có tầm nhìn. Và cái hành động tiếp theo là gì? Mình phải làm, mình viết ra mục tiêu mình phải làm. Thế vậy là mọi thứ nó đều phải có một cái chủ đích. Cái bản mục tiêu là nó phải đòi hỏi là gì? Cụ thể, chi tiết, nhiều cảm xúc. Như thể mình đã xong cái bản đó rồi, như thể mình đã có nó rồi. Thế vậy khi mình có nó rồi thì cuộc sống của mình như thế nào? Mình cảm nhận cái cuộc sống lúc đấy nó ra làm sao? Màu sắc như thế nào, âm thanh như thế nào? Lúc cái đấy mình đang sống ở bối cảnh nào? Lúc đấy mình đang ngồi trong công viên hay mình đang ngồi ở hiên nhà mình uống cà phê, hay là mình đang ngồi với ai đó dưới một cái màu sắc như thế nào, tán cây ra làm sao, ánh sáng như thế nào, mình nghe nhạc như thế làm sao, mình thưởng trà, mùi trà nó như thế nào, và mình tận hưởng cuộc sống đấy nó ra làm sao. Tất cả những thứ đó là cần phải mô tả rất là sinh động và giàu cảm xúc. Chính vì vậy cho nên là cần phải vẽ bằng bức tranh nhiều màu sắc và nhớ là cái màu mình mong muốn. Anh chị có thể tìm những cái bức hình mong muốn của mình có thể in nó ra con ra dán vào cái bức tranh đấy. Chọn những cái bức hình mà mình mong muốn, ví dụ như là cái ngôi nhà trong tương lai của mình là thế này, cái xe của mình nó sẽ là thế này. Tất cả những cái thứ khác mình mong muốn như thế nào, nếu như anh chị vẽ được thì là tốt nhất. Còn nếu mà không vẽ được, bạn có thể tìm những cái hình đó trên internet, in màu ra và dán lên cái bức tranh đó, vẽ ra cho nó thật là chi tiết, thật là sinh động, thật là cụ thể. Cụ thể là gì? Ví dụ như cái nhà này trị giá bao nhiêu tiền và thời hạn hoàn thành của nó là bao lâu. Chúng ta nhớ này, thường anh chị em mình hay có một cái lỗi là tầm nhìn dài thì con số rất nhỏ và toàn nén nó lại tầm nhìn, nén nó lại cái thời hạn hoàn thành rất là ngắn. Chính vì nó ngắn cho nên là không thể thực thi được, nó bất khả thi. Chúng ta hãy nhớ là gì? Chúng ta cần phải có lộ trình 3 năm, 5 năm, 7 năm, 10 năm. Ai chẳng mong muốn có nhiều thứ, nhiều tài sản, nhưng mà không thể được cái chứ. Nó cần phải có thời gian, mình cần phải chi tiết nó ra. Ví dụ như là Vinmốc, sau khi mà tôi khởi nghiệp lần thứ 3, đó là Vinmốc này, thì đến bây giờ là năm thứ 6.
thì bây giờ mới có trụ sở chính, mới có đất để xây trụ sở chính. Cơ điện Tam Giang khởi nghiệp từ những năm 2000 đến tận sau 10 năm sau mới có đất để xây xưởng. Đó là chuyện, đấy là tầm nhìn đúng không nhỉ? Cho nên là mình không thể nào mà mình một bước mình nhảy đột biến được, nó cần có thời gian và cần có những cái kế hoạch chi tiết. Thế vậy là có ở trong Zoom này có rất là nhiều các em nhỏ có thể mới ra trường 5 năm, 3 năm thì hãy cho mình thiết lập cho mình một cái mục tiêu đi. Tôi nhớ lại những năm tháng mà tôi chưa có nhà ở Hà Nội. Lúc đấy tôi còn dạy ở trường cao đẳng điện tử điện lạnh ở chỗ chùa Hà đây anh chị. Lúc đấy nó là trường trung cấp. Thì cứ kết thúc tôi dạy vào lúc mấy giờ chiều đấy, thì bắt đầu tôi lại rong ruổi đi vào Xuân Phương, đi vào Từ Liêm, đi vào Cầu Diễn, xong rồi đi vào các cái làng ven đô để tôi tìm xem có cái miếng đất nào nó tầm khoảng 4-50 mét vuông không. Và tôi ngắm xem cái thị trường đấy giá là bao nhiêu. Và tôi đi lang thang như vậy hơn 1 năm sau thì tôi mua được. Anh em thấy điều kỳ diệu diễn ra đây là gì? Nó phải đau đáu cái bảng mục tiêu đấy ở trong đầu. Lúc nào nó cũng như thể nó hiện hữu, nhắm mắt là vào cái là nó hiển thị ra ngay trong đầu mình luôn. Cho nên là để mà nó có những cái hình dung tưởng tượng tuyệt vời như vậy, chúng ta cần phải vẽ nó xuống, hình học hóa nó lên bằng các hình ảnh thật nhiều màu sắc sinh động. Và liên tục các anh chị cầm cái bức hình đó trên tay, nhìn vào trong mắt của mình, nhìn không chớp mắt, nhìn liên tục trong vòng khoảng 30 giây, 60 giây, 90 giây, cho đến lúc nào cay xẻ mắt buộc bạn phải chớp mắt thì thôi. Lúc đấy bạn nhắm mắt lại thì toàn bộ cái bức tranh đó nó choáng ngợp tâm trí của bạn. Cho nên là nếu như bình thường như thế này, cái tâm trí của mình chưa về trạng thái không, thì trong đầu mình nó nghĩ vẩn vơ ti tỉ thứ. Ngày mai con đi học kiểu gì, ai cho con đi học, ngày sáng mai mình ăn sáng cái gì, ngày mai giải quyết công việc ra làm sao, chiều mai không biết gặp đối tác như thế nào, tí tỉ thứ nó diễn ra trong đầu chúng ta. Và như thế chúng ta không thể nào tập trung vào cái bản mục tiêu dự án cuộc đời chúng ta được. Chính vì vậy chúng ta cần phải dậy sớm hơn hoặc thức muộn hơn, để chúng ta cần có những cái bài tập. Bài tập này tốt nhất là nó vào 2 quãng thời gian, hoặc là trước khi đi ngủ hoặc là sau giờ ngủ dậy. 2 cái khoảng thời gian cho mình thư thái nhất. Thì lúc đấy sau khi đưa trạng thái cơ thể mình về trạng thái tâm trí về trạng thái không, chỉ tập trung vào hơi thở thôi, thông qua những cái bài tập rất là ngắn, nó có thể 5 phút 10 phút tùy người. Và lúc đấy chúng ta mới nhắm mắt lại, tập trung hình dung tưởng tượng đến cái bản dự án cuộc đời của chúng ta. Nếu có thể bạn hãy làm nó 25 lần mỗi ngày. Chụp cái hình đó vào điện thoại. Mỗi một lúc mình tập trung tâm trí nhìn vào cái bức hình này. Nếu như bạn làm 25 lần mỗi ngày, tương đương khoảng 45 phút một lần, tôi đảm bảo với bạn rằng những cái mục tiêu đấy nó sẽ sớm hiển thị trên cuộc đời của bạn. Đấy là một kỹ thuật đỉnh cao đấy. Ở trong tất cả những cái như vậy thì ở đây nó vận dụng rất nhiều các quy luật của vũ trụ, luật hấp dẫn, luật nhân quả, luật cân bằng, luật trong ngoài, rất nhiều quy luật. Và đặc biệt những anh chị em club thì được làm việc cùng với tôi 1 năm thì được thấm nhuần tất cả những điều như vậy. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.